Đã bao giờ bạn tự hỏi tại sao có những người làm lụng vất vả, thu nhập không hề thấp, nhưng cuộc sống vẫn mãi loay hoay trong vòng xoáy nợ nần, căng thẳng? Trái lại, có những người thu nhập chỉ ở mức vừa phải, nhưng họ lại sống một cuộc đời an nhiên, tự tại và ngày càng sung túc. Câu trả lời, thưa các bạn, thường không nằm ở chỗ chúng ta kiếm được bao nhiêu tiền, mà nằm ở chỗ chúng ta đang gieo nhân gì qua từng đồng tiền mình tiêu đi mỗi ngày. Cổ nhân có một câu nói vô cùng sâu sắc: dục tiêu chi đạo thắng dục kiếm chi tâm, tức là biết cách tiêu tiền còn quan trọng hơn cả ham muốn kiếm tiền. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau chiêm nghiệm về quy luật nhân quả mầu nhiệm trong việc chi tiêu. Đây không phải là một bài giảng về tài chính khô khan, mà là một hành trình tự vấn để xem liệu những đồng tiền ta tiêu hôm nay đang gieo nên một tương lai thịnh vượng hay một tương lai đầy tiếc nuối. Trong xã hội hiện đại, chúng ta bị bao vây bởi vô vàn những cái bẫy cảm xúc của việc tiêu tiền. Đó là cái nhân của sự sĩ diện. Chúng ta mua một chiếc điện thoại mới không phải vì cần, mà vì muốn chứng tỏ mình sành điệu. Chúng ta chi một bữa ăn sang trọng không phải vì đói, mà vì muốn có một tấm ảnh đẹp để đăng lên mạng xã hội. Đó là cái nhân của việc lấp đầy khoảng trống. Khi cô đơn, khi buồn chán, khi căng thẳng, chúng ta tìm đến mua sắm như một liệu pháp chữa lành tạm thời. Một món đồ mới, một chuyến đi vội vã mang lại niềm vui ngắn ngủi, nhưng lại để lại một gánh nặng dài lâu cho chiếc ví. Và nguy hiểm hơn cả là cái nhân của sự sợ hãi, sợ tụt hậu, sợ không giống mọi người, sợ bị đánh giá. Nỗi sợ đó thôi thúc chúng ta đưa ra những quyết định chi tiêu vượt quá khả năng của mình, để rồi tự trói buộc mình vào vòng xoáy trả góp, nợ nần. Mỗi một lần chi tiêu vì sĩ diện, vì cảm xúc nhất thời, vì nỗi sợ vô hình, là một lần chúng ta đang gieo một hạt giống xấu vào mảnh đất tài chính của chính mình. Ban đầu, nó chỉ là một hạt mầm nhỏ, nhưng dần dần nó sẽ bén rễ, mọc thành cây và trổ ra những quả đắng mà ai cũng mong muốn. Để dễ hình dung hơn, chúng ta hãy cùng theo dõi câu chuyện của Nam và An. Họ là đôi bạn thân, cùng ra trường, cùng có một mức lương khởi điểm là 15 triệu đồng. Nam cũng như bao người trẻ khác, tin rằng tuổi trẻ là phải tận hưởng. Cậu gieo những đồng tiền của mình vào những cuộc vui tức thời. Cuối tuần là những bữa nhậu sang chảnh với bạn bè. Lương về là tự thưởng cho mình những món đồ công nghệ mới nhất. Cậu dùng thẻ tín dụng một cách thoải mái để được việc trước mắt. Nam nói với An rằng, mình còn trẻ, còn khỏe, kiếm lại lúc nào mà chẳng được, phải sống cho đáng chứ. An, ngược lại, chọn một con đường khác. Cậu hiểu rằng mỗi đồng tiền mình tiêu đi hôm nay sẽ quyết định cuộc sống của mình 10 năm tới. An cũng đi cà phê với bạn bè, nhưng chọn những quán quen ấm cúng. Thay vì chạy theo đồ hiệu, cậu gieo nhân cho trí tuệ của mình. An dùng số tiền đó để mua sách, đăng ký những khóa học online về kỹ năng chuyên môn. Cậu không mua chiếc xe xịn nhất, mà gieo nhân cho sức khỏe bằng cách mua một chiếc xe đạp tốt để đi làm mỗi ngày. Số tiền còn lại, cậu gieo nhân cho sự an toàn bằng cách gửi tiết kiệm đều đặn và dành một phần nhỏ để báo hiếu cha mẹ. 5 năm trôi qua, quy luật nhân quả bắt đầu hiện rõ. Quả mà Nam nhận được là gì? Lương của cậu đã tăng lên 30 triệu, nhưng các khoản nợ thẻ tín dụng, trả góp cũng phình to theo. Cậu sống trong một vòng luẩn quẩn, làm việc cật lực để trả nợ cho những thứ đã tiêu trong quá khứ. Cậu không có một khoản dự phòng nào. Khi mẹ cậu bất ngờ cần một khoản tiền chữa bệnh, Nam đã phải chạy vay mượn khắp nơi trong sự bất lực và xấu hổ. Niềm vui tận hưởng năm xưa giờ đã hóa thành quả đắng của sự lo âu và mất tự do. Còn An thì sao? Những hạt giống mà An kiên trì gieo trồng đã bắt đầu trổ quả ngọt. Những khóa học giúp cậu nâng cao năng lực, được thăng chức và tăng lương vượt bậc. Thói quen đọc sách cho cậu một tư duy sắc bén và tầm nhìn xa hơn. Việc đặt xe mỗi ngày cho cậu một sức khỏe dẻo dai. Quan trọng nhất là khoản tiết kiệm và đầu tư nhỏ bé năm xưa giờ đã trở thành một nền tảng tài chính vững chắc, cho cậu sự tự do và an tâm. Khi nghe tin mẹ của Nam bệnh, chính An là người đã có thể giúp đỡ bạn mình một cách vô điều kiện. Câu chuyện của Nam và An chính là minh chứng rõ ràng nhất cho nhân quả trong việc tiêu tiền. Người chỉ biết gieo nhân hưởng thụ trước mắt sẽ gặt về quả lo âu trong tương lai. Người biết gieo nhân cho những giá trị bền vững sẽ gặt về quả ngọt của sự an lạc và thịnh vượng. Vậy thì làm thế nào để chúng ta bắt đầu gieo những nhân lành trong chi tiêu? Một người giàu có thực sự từng chia sẻ rằng sự giàu có của ông không bắt đầu từ việc học cách kiếm tiền,
mà bắt đầu từ việc học cách không tiêu tiền sai lầm. Ông chia nhân hiệu của mình thành 3 phần rất rõ ràng mà chúng ta có thể học hỏi. Một là phần cho hiện tại, tức là các nhu cầu thiết yếu. Đây là tiền để duy trì cuộc sống, nhưng hãy chi tiêu một cách có ý thức. Tự hỏi, món này mình thực sự cần hay chỉ đang muốn? Hai là phần cho tương lai, tức là việc đầu tư và tiết kiệm. Đây là những hạt giống quan trọng nhất. Hãy coi đây là việc trả cho bản thân mình trước. Đầu tư vào tri thức, sức khỏe, các kênh sinh lời an toàn. Đây chính là hành động gieo nhân trực tiếp cho sự thịnh vượng. Ba là phần cho sự cho đi, tức là báo hiếu và giúp đỡ. Gieo nhân tài chính cũng là gieo đi phước đức. Một phần nhỏ để báo hiếu cha mẹ, giúp đỡ người khó khăn hơn mình, không chỉ làm tâm ta an lạc, mà còn tạo ra những phước báo vô hình, giúp con đường của ta hanh thông hơn. Cổ nhân đại, tiểu dục tức an, đại dục tắc loạn. Người có ham muốn nhỏ thì sống an lạc, ham muốn lớn thì dễ gặp rối loạn. Nghèo khó không phải do số phận, mà thường bắt nguồn từ những ham muốn không được kiểm soát, dẫn đến việc tiêu nhiều hơn kiếm, gieo nhân xấu nhiều hơn nhân lành. Thưa các bạn, video hôm nay sắp kết thúc. Trước khi dừng lại, tôi muốn mời bạn cùng tôi nhắm mắt lại một chút và thành thật tự hỏi mình câu hỏi này. Đồng tiền tôi sắp tiêu đây, đang gieo một cái nhân gì cho tương lai của tôi và gia đình tôi? Chỉ một câu hỏi tự vấn này thôi, nếu được thực hành mỗi ngày, có thể tạo ra một cách mạng trong tài chính và trong cả cuộc đời của bạn. Nó giúp chúng ta chuyển từ việc tiêu tiền trong vô thức sang chi tiêu trong chánh niệm. Đồng tiền trong tay bạn không chỉ là một tờ giấy hay số tiền, nó là năng lượng, là mồ hôi, là thời gian của bạn. Xin hãy dùng nó để gieo những hạt mầm của trí tuệ, của sức khỏe, của sự an yên và của một tương lai vững vàng. Nhân quả không ở đâu xa, nó nằm ngay trong cách chúng ta lựa chọn tiêu đi từng đồng tiền nhỏ nhất. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Nếu thấy video này hữu ích, hãy chia sẻ để gieo duyên lành đến nhiều người hơn. Chúc bạn luôn an lạc và tỉnh thức trên con đường của mình.